Chào mừng bạn đã quay trở lại với Golden Time trong series của nghiệm anime. Trong tập trước, Bundy đã khựng lại giữa lúc cậu và mọi người đang biểu diễn tại lễ hội Aqua. Khi ấy, mọi ký ức hiện tại của cậu dường như bị thay thế bởi khoảnh khắc năm xưa sau khi cậu đã bị ngã xuống từ cây cầu nơi quê nhà. Điều đó vẫn ám ảnh Bundy và nó khiến cậu không thể suy nghĩ tích cực hơn, bởi cậu sẽ có lòng có thể chấp nhận rằng bản thân một ngày nào đó sẽ thực sự phải biến mất mà không ai hay biết về điều ấy. Mọi người nghe tin từ hội trưởng rằng ban chấp hành sẽ không cho họ mượn đồ nữa. Có lẽ phần nào vì chuyện lộn xộn trong buổi lễ hội vừa rồi từ Bundy khiến cả câu lạc bộ bị hỏng đội hình. Mọi người cũng không chỉ trích hay trách mắng Bundy, cho rằng cậu cũng có thể vì đã quá mệt. Nhưng điều quan trọng rằng họ có thể sẽ không còn được tin tưởng từ phía hội đồng nữa. Họ cũng không có trang phục và âm nhạc để phục vụ cho mục đích luyện tập. Khi trở về nhà, cô phát hiện ra Bundy đã uống hết một vỉ thuốc gì đó khi cô đang giúp cậu phân loại rác cụ thể. Bundy nói rằng cậu thường bị mất ngủ nên có thể cần phải chạy bộ trở lại để cải thiện chất lượng sức khỏe. Bundy không muốn nói cho cô biết rằng cậu vốn còn lý do khác khiến bản thân bị mất ngủ, nhưng cô biết rõ cậu đang nói dối. Bundy cũng hiểu mình không nên chạy trốn điều gì nữa. Thế nhưng điều cậu không nên nói nhất bây giờ có lẽ cũng sẽ là điều khiến cả cậu lẫn cô lo lắng không nguôi. Cô có lẽ đã hiểu theo một chiều hướng khác rằng có thể cậu vẫn còn nghĩ về chuyện mọi người chưa biết hết về con người của cậu trước kia, và có thể điều đó sẽ gây ra những hiểu lầm. Cô ấy hứa rằng sẽ giúp cậu giải tỏa những điều đó sớm. Hôm sau, Bundy và cô quyết định tìm các thành viên trong nhóm và cùng rủ họ tới để chè chén. Hai người đều đã rủ được Takaya và Mitsu. Trong khi Bundy đang nhặt lá làm đạo cụ cho câu lạc bộ lễ hội cùng Mitsu thì tình cờ gặp Chinami. Cô ấy vẫn có phần dỗi Bundy nên không thèm lấy một chiếc lá nào của cậu. Thì ra cô ấy giận Bundy là vì cậu làm chuyện mờ ám với Linda sau lưng Mitsu, bạn thân của cậu, khi Mitsu vẫn còn đang theo đuổi Linda. Khi nghe Bundy rủ tới phòng cậu và sẽ có thịt bò Kobe, Chinami dường như cũng từ từ buông lỏng cảnh giác, và thế là cậu đã mời đường nhỏ siêu âm tới bữa tối để giải thích mọi thứ. Chập tối, Chinami lại là người tới sớm nhất. Cô cũng nói rằng mình cần có chuyện nói với Bundy. Thực ra, sau chuyện Chinami nhìn thấy Bundy và Linda thân mật, Chinami đã tình cờ gặp Linda khi cô ấy tới thăm chị Nana. Chinami dự định sẽ chất vấn Linda về chuyện với Bundy, nhưng hành động của Linda sau đó khiến cô ấy đã bác bỏ suy nghĩ về hiểu lầm. Chinami cũng bày tỏ thật lòng rằng cô đã từng rất thầm mong Linda sẽ từ chối Mitsu. Khi ấy, cô sẽ có cơ hội để bày tỏ lại với cậu ấy, dù trước đó chính cô đã từ chối lời tỏ tình đột ngột của cậu tại bữa tiệc. Chinami thật lòng cũng thích Mitsu, nhưng vì nhận ra muộn màng thì cũng là lúc Mitsu đã phải lòng Linda. Vậy nên có lẽ Chinami chỉ có thể quan sát và vờ như không quan tâm mọi thứ về Mitsu, nhưng trong lòng lại hoàn toàn trái ngược. Điều đó cũng chứng tỏ việc Chinami cắt tóc vốn không phải là chuyện ngẫu nhiên. Mái tóc là thứ có thể ví như sinh mạng của phụ nữ. Hẳn là Chinami ngay từ đầu cũng đã do dự rằng không muốn làm điều đó. Cô ấy xin lỗi Bundy vì cho rằng không nên trút giận lên cậu. Chinami muốn nhờ Bundy ghi lại khoảnh khắc hiện tại của cô. Bundy nghĩ rằng có lẽ cậu cũng cần bày tỏ một vài điều với Chinami, dù mọi người chưa tới đông đủ. Ngay khi ấy, một giọng nói vang lên, và chắc là không thể rồi. Bundy lại rơi vào trạng thái vô thức một lần nữa, và Bundy kia lại xuất hiện một cách kỳ lạ. Cậu ấy không thể làm gì khác ngoài gọi tên Linda, và sự sợ hãi dường như đang bủa vây lấy cậu. Một lần nữa, sự xuất hiện của Linda với việc nhắc tới cô đã khiến Bundy lấy lại được ý thức hiện tại. Có lẽ thời khắc khiến cậu lo lắng và sợ hãi nhất sẽ đến vào một ngày nào đó không xa. Cậu chỉ mong mọi người sẽ giấu cô về chuyện đó, rằng ký ức của cậu đã quay trở lại và nó sắp lấn át cậu ở hiện tại. Thời điểm ấy, có lẽ một camera của Chinami đã bật và vô tình ghi lại được toàn bộ sự việc xảy ra với Bundy. Cậu chạy ra khỏi phòng và sợ rằng lần này người nếm trải cảm giác của Bundy kia sẽ chính là cậu, sẽ biến mất khỏi thế giới này
sẽ chết mà không kịp để lại điều gì. Không rõ Banri chạy đi đâu, nhưng may mắn thay, Mitsu đã nhìn thấy cậu và gọi cho Takaya để cùng đuổi theo. Họ đã kịp thời ngăn cậu lại trước khi điều gì đó tồi tệ hơn có thể xảy ra. Banri đã suy nghĩ về việc nói rõ tất cả cho mọi người, nhưng sự thực thì cậu vẫn rất sợ hãi khi nghĩ đến cái chết. Điều đó không đơn thuần như định nghĩa mà mọi người sẽ nghĩ tới, mà nó còn là điều dày vò cậu từng phút, từng giây, cho tới khi cậu thực sự biến mất khỏi thế giới này. Takaya cũng an ủi Banri rằng không phải mọi người không biết gì về cậu. Dù sao, cậu cũng đã từng nói về một phần quá khứ của mình trong chuyến đi cùng hội giáo phái. Cậu vốn không cần ép mình phải nói ra những điều khó khăn trong lòng, vì bạn bè cậu cũng hiểu điều đó. Sự thật rằng Banri có thể sẽ biến mất, nhưng nó chỉ đúng khi ký ức về cậu không còn tồn tại trên thế giới này với tất cả mọi người. Lúc này, chính hai người bạn của cậu là Mitsu và Takaya đã phủ nhận điều đó, rằng Banri vẫn sẽ tồn tại mãi mãi trong ký ức của họ, và họ sẽ cùng nhau làm gì đó để chứng minh, và cũng là để ghi lại những dấu ấn đó. Cùng nhìn theo một cách tích cực, Mitsu và Takaya hứa với Banri rằng nếu cậu biến mất thực sự thì họ nhất định cũng sẽ tìm cách tìm lại chính cậu và coi đó là một thử thách. Hai người cũng động viên Banri rằng cậu còn có Coco, người duy nhất và luôn luôn bám đuôi cậu. Hai người cũng động viên Banri rằng cậu còn có Coco, người duy nhất và luôn luôn bám đuôi cậu, dù cậu ở bất kỳ đâu đi chăng nữa. Trở về căn hộ, Coco đã nhắn cho cậu rằng cô sẽ không hỏi gì vì Chinami đã bảo lại lời của Banri với cô như vậy. Hôm sau, khi gặp lại Chinami, Banri có lẽ đã quyết định sẽ đối mặt với mọi thứ, kể cả sự biến mất của cậu trong tương lai. Vì vậy, cậu đã nhờ Chinami dùng ô camera để ghi lại khoảnh khắc này, thứ sẽ chứng minh sự tồn tại của cậu và gửi tới mọi người trong tương lai. Điều Banri sợ nhất lúc này có lẽ cũng không phải là sự biến mất kia nữa. Thay vào đó, cậu sợ rằng chính bản thân trong tương lai sẽ tiếp tục phủ nhận cậu ở hiện tại, giống như việc cậu đã phủ nhận Banri kia như đã từng. Và thời gian hiện tại có lẽ là thứ đáng giá với Banri hơn biết bao điều khác, vì cậu biết có thể lần tới, lần mất ý thức tiếp theo, cậu sẽ biến mất hoàn toàn. Dù không biết bao lâu nữa, nhưng cậu chọn cách làm mọi thứ khi còn có thể. Trở về nhà, khi bước ra khỏi tàu, Coco đã chờ Banri sẵn. Cậu dự định sẽ nói với Coco về chiếc nhẫn và tặng cô ấy. Cũng là thứ giúp cậu níu giữ lại tình cảm của hai người, và cũng là ánh sáng có thể soi lối cho cậu trở về trong tương lai. Nhưng lạnh lùng thay, Coco nói và coi như mọi chuyện chưa từng tồn tại giữa cô và Banri, với ánh mắt và gương mặt không giống như mọi khi. Dường như Coco nói vậy để cậu cảm thấy dễ dàng hơn cho sự biến mất đó mà không đau đớn hay vướng bận gì về tình cảm của cậu và cô ấy. Vì một trong những điều làm cậu đau đớn nhất có lẽ vẫn là việc người mình yêu chứng kiến sự biến mất của mình. Coco không nói thêm lời nào ngoài lý do cô ấy chỉ tới ngôi trường này vì kế hoạch theo đuổi Mitsu và rời khỏi đó mà không ngoảnh lại với Banri. Vậy là diễn biến của tập 21 tới đây là kết thúc. Câu chuyện của Golden Time đã gần đi tới hồi kết. Cùng đón chờ tập tiếp theo của Golden Time trong series nghiệm anime nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.